Xin chào anh chị và các bạn lại quay trở lại với video tiếp theo của em trên kênh Tuấn Nguyễn Food. Trong video ngày hôm nay thì em xin phép chia sẻ đến anh chị và các bạn cách em làm món đậu đũa xào trứng. Đây là một món ăn đơn giản. Để thực hiện được món đậu đũa xào trứng này thì em sử dụng ở đây là 300g đậu đũa cộng với lại 2 quả trứng gà. Với phần đậu đũa, trước khi thực hiện món đậu đũa xào trứng thì em sẽ đi ngâm qua với phần nước muối trong vòng khoảng tầm 15 phút để cho phần đậu đũa nó loại bớt cái phần thuốc trừ sâu đi, giúp cho món ăn của chúng ta nó sẽ đảm bảo an toàn hơn nhé. Đậu đũa sau khi đã ngâm nước muối được khoảng tầm 15 phút rồi thì em sẽ rửa sạch đi. Anh chị sẽ tiếp tục rửa lại một lần nữa bằng nước sạch cho em. Đậu đũa sau khi rửa sạch rồi thì anh chị xem thái nhỏ ra cho em khoảng tầm 0,5 cm. Với phần hành tím thì anh chị cũng mang thái nhỏ ra cho em nhé. Với trứng anh chị cũng đập ra cái bát cho em nhé. Thêm vào cho em 1/3 thìa cà phê muối. Sau đó chúng ta sẽ đánh phần trứng lên. Sau khi đã chuẩn bị xong tất cả nguyên liệu rồi thì bây giờ em sẽ tiến hành xào nhé. Em sẽ cho vào đây một muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo anh chị sẽ cho cái phần hành tím vào cho em. Sau khi phi thơm phần hành tím lên thì anh chị sẽ cho phần đậu đũa vào cho em. Ta sẽ đảo lên. Anh chị sẽ cho thêm vào cho em 1/2 thìa cà phê hạt nêm, 1 thìa cà phê nước mắm. Ta sẽ đảo đều lên. Sau khi phần đậu đũa đã xào xém rồi thì anh chị sẽ cho phần trứng vào cho em. Ta sẽ đảo đều lên. Chúng ta sẽ đảo đều lên. Cuối cùng trước khi cho ra anh chị cho thêm vào cho em 1/3 thìa cà phê bột ngọt nữa. Ta sẽ đảo đều lên một lần nữa. Như vậy này em đã hoàn thành xong cái món đậu đũa xào trứng rồi. Bây giờ thì em sẽ cho ra ngoài để thưởng thức thôi. Món này chúng ta sẽ ăn với cơm nhé. Rất là đơn giản, dễ ăn anh chị ạ. Như vậy là video đậu đũa xào trứng của em đã kết thúc rồi. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của em nhé. Nếu còn thấy video của em hữu ích thì nhớ bấm đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video tiếp theo.